Anh like chậm quá, chậm đâu, thế là nhanh rồi em ạ. Vào được một trận nào á. Chưa chơi game sau nữa, tôi canh 2 hôm à. Cái thằng vừa rồi là cái tôi kích kết đấy là bây giờ cứ mình gặp là mình kích, nhớ tên rồi. Trẻ trâu mà. Nó làm gì vậy anh á? Nó vào nó pick tướng, nó tranh rừng các kiểu phải không? Like đi chậm hơn game nhé. Đúng rồi, like chậm hơn là 20 giây. Chậm 20 giây. Bạn nào chưa chơi được game sau vào nhé mọi người nhá. Mỗi người cho mình xin một like lên 1k2 là mọi người 1199 rồi. Rồi 1199 rồi, mọi người like lên mình lên 200 like đi mọi người. Lên 1200 like đi. Thách chưa được 6 mạng đấy á. Thế thì mình lại bạn mình quỳ. Sao bạn không bảo là sao bạn không bảo là Thách giết được đồng đội luôn đi. Sao bạn không Thách là giết cả đồng đội được luôn đi. Mất công Thách đúng không? Thách giết 60 mạng. Ông nói như đùa ấy. Kêu phòng không có nên do bàn vào chậm nó không có ấy. Bàn vào chậm mà nó không có ID mọi người ạ. Mày tưởng mỗi lần biết cướp rừng rồi mày. Mày tưởng tao thằng ngu à, tao không biết cướp rừng. Mày tưởng tao thằng ngu sao tao không biết cướp lại vậy? Đúng không anh em? Cướp rừng chết 2 mạng cũng lãi đấy. Em bạn thông minh đấy. Rồi, ai chưa bấm theo dõi fanpage để bấm theo dõi fanpage giúp mình nha. Các bạn thông minh đấy. Ăn rồng nào anh em, ăn rồng nào. Rồng nào, rồng lộn. Rồng lộn luôn. Làm gì căng đúng không? Các bạn làm gì mà căng thẳng đúng không? Tên dài vậy mình không biết, đây là chú ác đặt nên mình không biết nha. Trước Willian giết 51 mạng á. Mình chịu bạn ơi. Chơi danh thì mình chưa thấy gặp cái trường hợp nào mà giết được tầm 40 mạng. Chắc là bạn chơi kiểu gì hay hai tem nhây chứ còn để mà giết được tầm 40 mạng chắc là nó phải qua rất là nhiều rồi. Nhây không thể nhây đến 40 mạng đâu. Mình đã từng mình nhây rồi nhưng mà không tới 40 mạng được. Vì không thể nhây được. Nhây một tí là win luôn à.
Và là sẽ chơi game sau vào nha mọi người nhá.